quan trọng của cái cú đánh vào bi. Bi au centre sans effet. Ngay tâm không có effet. Effet à gauche. Effet bên trái. Effet à droite. Effet bên phải. Pour le coulé. Bi Đối en với cái tête coulé, sans effet. đánh ở trên không effet. Effet à droite. Effet bên trái, effet bên phải. Bi basse sans Bi effet. lùi ở dưới không effet. Effet à gauche. Effet bên trái. Effet à droite. Effet bên phải. Ne pas aller sur l'arête de la bille. Không bao giờ đánh ở cạnh bi, đó là cái vùng cấm. Nếu không, fausse queue. cờ đánh sai. Chúng tôi đề nghị rằng là để giới thiệu với các bạn những cái effet. Attaque au centre sans effet. Tấn công ở ngay giữa không effet. Effet à droite. Effet bên phải. Effet à gauche. Effet bên trái. Một băng có effet. Bên phải. Effet bên trái. Hai băng effet bên trái. Hai băng effet bên phải. Ba băng effet bên trái. Ba băng effet bên phải. Coulé. Il s'agit de varier la hauteur d'attaque en Chúng ta fonction thay du đổi coulé. cái vị trí cao thấp của cái cú đánh. Petit coulé. Đây là coulé nhỏ. Là je remonte l'attaque. Ở đây chúng tôi nâng cái đầu bi lên cao. Coulé beaucoup plus grand. Coulé lớn Bi en hơn. tête. Effet à gauche. Effet bên trái. Retro, lui banh. Variation de hauteur d'attaque dans le rétro. Chúng ta thay đổi cái vị trí cơ ở trên banh. De même, plus le rétro est grand, plus j'ai descendu. Retro càng dài thì chúng ta càng hạ cái đầu cơ xuống thấp. Sur ce rétro, je descends maximum mon Khi chevalet, retro xa c'est-à-dire thì ma main chúng ta gauche. hạ đầu cơ xuống thật thấp. Je fais une Cả attaque bàn tay très đỡ basse. cơ cũng rất là thấp ở dưới bàn. Cú đánh caro. Attaque au centre avec Tấn un công ngay tâm. maximum de rouge que l'on appelle Chúng amorti. ta gọi là amorti. Retro một băng. Retro hai băng. Alors, il est très important d'avoir une bonne position du corps. Rất là quan trọng, Sur ta la phải quantité rouge, đặt cái thân thể của ta đúng cái vị Maintenant, trí je và mets đứng ses thế. doigts à l'arrière, à la hauteur de la main.
Chúng ta cái chân trái bước lên trước và song song với lại cái cờ, và chúng lấy lúc đấy chúng ta đánh. Bây giờ chúng tôi giới thiệu một vài cái cách để đặt tay. Chevalet normal. Bình thường. Variation chevalet pour rétro. Tư thế tay đánh retro. Rétro plus bas. Retro thấp hơn. Chevalet rétro. Tay đặt để đánh retro. Chevalet main levée. Tay đặt cao lên. Et chevalet pour piquer. Và cái tay đặt để chọc banh. Chúng ta hãy xem những cái cú đánh bi dài hơn, 2 băng, 3 băng và nhiều hơn nữa. Bien joué et bien rassemblé. Cơ đánh rất là tốt, bi gom. Coup joué en mesure. Đánh rất đúng lực. Coup difficile. Cú này khó. Là, il a évité le masque, c'est très Ở bien. đây anh ấy đã tránh bi gom. Difficile. Cú rất khó. Très bonne bande. Đường cơ dài rất tốt. Hai băng. Les coups de deux bancs sont toujours délicats Những cú hai băng thường khó pour des raisons d'effet. vì những cái hiệu quả ép phê.